Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Chú chuột điện Pikachu chắc chắn là cái tên nổi tiếng nhất của thương hiệu Pokemon. Có thể bố mẹ hay ông bà của chúng ta không biết Pokemon là gì, nhưng có thể khẳng định là họ đã nghe qua cái tên Pikachu ít nhất một lần và thậm chí là nhầm lẫn rằng Pikachu mới chính là tên gọi của thương hiệu toàn cầu Pokemon. Với độ nổi tiếng như vậy, không quá bất ngờ khi những sản phẩm pha ke ăn theo cái tên Pikachu xuất hiện ở khắp nơi. Nhưng ít người biết rằng, chính thương hiệu Pokemon cũng đã, đang và sẽ luôn cố gắng đảo nhái chính sản phẩm mà họ tạo ra. Nhưng đây không được tính là ăn mày quá khứ đâu nhé. Tuy ở mỗi thế hệ sau, thế hệ thứ nhất đều sẽ có một Pokemon được xây dựng dựa theo chú chuột điện nổi tiếng Pikachu, nhưng ngoại hình, hệ và cả sức mạnh đều khá là khác biệt, nên cũng có được sự đón nhận từ các trainer. Những Pokemon đó còn được xếp vào nhóm Pikachu Family và được gọi với cái tên thân thuộc hơn là Pikachu Clone, những biến thể của Pikachu nhưng ở cùng một vũ trụ. Sau trailer mới nhất của Pokemon Scarlet và Violet ngày 1 tháng 6, khả năng cao chúng ta đã biết được thành viên mới của gia đình Pikachu là Pawmi. Tuy nhiên, sức mạnh thật sự của Pokemon này vẫn là một ẩn số. Vậy để chuẩn bị chào đón Pikachu của Gen 9, sao chúng ta không nhìn lại xem sức mạnh của các thành viên hiện nay trong Pikachu Family là như thế nào? Nói không thì cũng chán, nên mình sẽ xếp hạng sức mạnh của các em ấy luôn cho thêm phần thú vị nhé. Video sẽ có nhiều ý kiến mang tính cá nhân. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Ở vùng đất Hoenn, chúng ta có Plusle, Pokemon cổ vũ. Cũng là một Pokemon điện nhỏ như Pikachu, nhưng vì đây là hình dạng tiến hóa duy nhất nên tổng chỉ số căn bản của Plusle chỉ có 405 điểm. Tuy nhiên, vì tốc độ và sức tấn công đặc biệt lần lượt đạt 95 và 85 điểm mang tính cạnh tranh cao và còn học được cả Nasty Plot, nên Plusle mà setup thành công thì cũng đầy tiềm năng trở thành một cái tên tấn công rất đáng sợ. Dù vậy, vấn đề lớn nhất của Pokemon này là bộ chiêu thức tấn công đặc biệt vô cùng hạn hẹp. Ngoài Thunderbolt hay Volt Switch cùng hệ điện ra, thì Plusle chỉ có đúng thêm Grass Knot hệ cỏ để dùng. Trước đây thì còn có thêm Hidden Power, nhưng chiêu thức này giờ đã không còn sử dụng được nữa. Tương lai thì chưa biết thế nào, nên vai trò tấn công có vẻ là không hề phù hợp cho Plusle. Còn nếu chơi theo kiểu hỗ trợ, thì Pokemon này có Thunder Wave, Encore hay Swagger để quấy rối, nhưng các thành viên còn lại trong gia đình Pikachu hầu như đều có thể thực hiện những chiêu trò này mà tốc độ của chúng còn nhanh hơn Plusle. Đến cả combo setup dùm là Agility và Baton Pass cũng thường xuyên nằm trên bờ vực bị cấm sử dụng, nên Plusle cũng không thể hiện quá tốt ở vai trò hỗ trợ dù được xếp vào nhóm Pokemon cổ vũ tinh thần. Sự thật thì Plusle hiện tại còn chưa được mang lên Pokemon Sword and Shield. Biết đâu khi được xuất hiện lại trong một thế hệ mới thì em nó sẽ được nâng cấp hay thay đổi gì đó để trở nên tốt hơn. Còn giờ thì chắc cũng khá ít trainer dám sử dụng Pokemon này. Cũng ở thế hệ thứ 3, vẫn còn đó một phiên bản khác của Pikachu là Minun. Thực chất thì Minun và Plusle giống như là một cặp đôi vậy, là hai loài Pokemon khác nhau nhưng tuy hai mà một, còn một là Uno. Cùng mang đơn hệ điện, bộ chỉ số có những nét tương đồng nhất định và bể chiêu thức thì hoàn toàn giống nhau. Suy ra, Minun cũng gặp những vấn đề tương tự với Plusle và không thể đảm nhiệm tốt một vai trò nào đó trong team. Nhưng vì có khả năng chống chịu tốt hơn nên nếu được chọn, phần trăm cao là các trainer sẽ lựa chọn Minun thay vì Plusle. Trong đấu đôi, sức mạnh của bộ đôi âm dương này có lẽ sẽ được đánh giá cao hơn một chút vì sở hữu ability cặp là Plus và Minus. Khi đồng minh trên sân cũng có một trong hai ability này thì chỉ số Special Attack của cả hai sẽ được tăng một bậc. Nếu setup được với Nasty Plot nữa để thành tăng 3 bậc chỉ số công đặc biệt thì ngoại trừ các đối thủ có hệ đất, Plusle hay Minun chắc cũng dư sức giật banh sát cái mục tiêu với Thunderbolt. Sang đến Unova, phiên bản Pikachu của vùng đất này là Emolga mang hình dạng của loài sóc bay. Nhờ đó, Pokemon này được mang thêm hệ bay và miễn nhiễm hoàn toàn với hệ đất, khắc tinh lớn của hệ điện. Tốc độ của Emolga cũng rất tốt khi đạt con số 103, nhưng vì tiếp tục là một Pokemon nhỏ và không có dạng tiến hóa, nên tổng chỉ số căn bản của Emolga chỉ có 428 điểm, khiến cho các chỉ số còn lại ngoài Speed đều khá là tệ.
Bể chiêu thức cũng không có bất kỳ một chiêu thức setup tăng sức mạnh nào. Emongga vẫn có thể chơi theo hướng tấn công bằng cách dùng Nuzo lên đối thủ và cầu nguyện mục tiêu sẽ thường xuyên bị tê liệt hoàn toàn. Nhưng vậy thì quá hên xui và sức sát thương mà Pokemon này có thể gây ra không biết đến bao giờ mới đủ để hạ gục đối thủ, nên chắc Emongga làm supporter sẽ tốt hơn. Với Eerie Impulse, Taunt, Encore, Thunder Wave, Charm, vân vân, đúng là Pokemon sóc bay này là một tay chơi hiệu ứng khá chất lượng. Khiến đối thủ bị giảm chỉ số các kiểu con đà điểu xong thì dùng Volsquid rút về để đồng đội ra giải quyết. Trong trường hợp được phép sử dụng thì combo Agility và Baton Pass cũng từng là một chiến thuật đặc sắc của Emongga. Những điểm trừ của Emongga là độ siêu mỏng cánh của Pokemon này. Các ability cũng không quá hữu dụng và đồng thời thì cũng khá sợ bị taunt bởi những Pokemon có Prankster. Dù ở xa ngoài khơi, nhưng quần đảo Alola cũng có một phiên bản Pikachu của riêng nơi đây, đó là loài nhiễm điện Togedemaru. Pokemon này khá là rắc rối. Ability đáng giá nhất của Togedemaru là Iron Burst và có thể học được Spiky Shield. Mang thêm cả Rocky Helmet thì đây sẽ là bộ ba cực mạnh, đủ khiến các tay đấm vật lý tự hủy khi cố gắng chạm vào người Pokemon này. Lượng HP mà bộ ba này có thể rút từ phía đối thủ sẽ là khoảng 40% HP tổng, nên nếu có thể chịu được 2 đòn đánh thì chú nhím nhỏ này hoàn toàn có thể loại bỏ được những cái tên tấn công vật lý mạnh nhất của thế giới Pokemon. Tuy nhiên, bộ chỉ số của Togedemaru lại không ủng hộ Pokemon này chơi theo hướng tanker cấu máu cho lắm. Các chỉ số phòng thủ rất thấp, cộng thêm song hệ có 3 khắc tinh, trong đó hệ đất gây x4 sát thương, nên Pokemon này cũng có tiềm năng, mà là tiềm năng bị one hit KO. Nhưng ít ra thì vì có speed và attack xấp xỉ 100, cùng với những chiêu thức stab như Zing Zap hay Iron Head, sau lượt sử dụng Spiky Shield thì Togedemaru có thể tấn công trước để tiếp tục làm tụt HP của đối thủ. Nếu đủ đam thì một lần chạm vô người Togedemaru thì cả hai sẽ cùng nhau lên bảng. Nói chung, đây giống như là chiến thuật 1 đổi 1, nên dùng để giải quyết thành viên chủ lực của team bạn. Nhưng lỡ mà gặp team chuyên về tấn công tầm xa và không có đụng chạm thì Togedemaru xác định. Cách chơi dễ nhất cho Togedemaru là tấn công và cầu nguyện hiệu ứng. Vừa vào trận thì có thể dùng phép cao hoặc tận dụng tốc độ tốt để dùng Nuzo lên đối thủ, khiến đối thủ bị tê liệt, giảm một nửa tốc độ và có khả năng không thể hoạt động ở mỗi lượt. Sau đó cứ tấn công bằng Zing Zap và Iron Head vì cả hai chiêu có 30% khiến đối thủ bị nao núng. Thậm chí có thể chơi lớn cho Togedemaru cầm theo King's Rock để Nuzo có thêm 10% tỷ lệ gây flinch. Nếu được thần may mắn ủng hộ, Togedemaru sẽ có thể khiến đối thủ không có cơ hội để chơi game. Bạn nào tự tin về độ may mắn của bản thân thì có thể thử nhé, chứ đen như du thì chắc không dám rồi. Khi vùng đất Kalos được giới thiệu, một hệ mới cũng đã xuất hiện theo là hệ tiên. Và vì là con cưng nên chẳng quá bất ngờ khi Pikachu cũng ngay lập tức có một biến thể được mang hệ mới này, đó là Dedenne. Theo mình thì Dedenne khá là tương đồng với Emongga, tốc độ thua một chút nhưng vẫn trên 100. Special Attack nhỉnh hơn không nhiều nhưng 81 cũng là một con số chấp nhận được. Và cũng hoàn toàn không có chiêu thức setup tăng sức mạnh nào. Còn bộ chiêu hỗ trợ gây hiệu ứng cũng có Charm và Eerie Impulse, nên Dedenne và Emongga hoàn toàn có thể đứng cùng vị trí. Nhưng vì Pikachu của Gen 6 sở hữu ability có một chút hữu dụng hơn là Chick Pouch, nên Dedenne mang theo Citrus Berry sẽ có thể trụ sân lâu hơn so với Emongga để gây nhiều hiệu ứng hơn hoặc tấn công mục tiêu luôn. Pokemon này ở thế hệ thứ 7 còn học được cả Recycle, nên đây từng là combo bất tử cực kỳ khó chịu của Dedenne. Khá khó hiểu khi nhà sản xuất quyết định lấy đi chiêu thức Recycle khỏi chú chuột nhỏ nhắn dễ thương này. Trước khi Pawmi được giới thiệu thì Morpeko, Pokemon của vùng đất Galar, chính là thành viên mới nhất của gia đình các biến thể Pikachu. Morpeko cũng có thể nói là biến thể có ngoại hình giống với Gochu nhất, đặc biệt là dù không có một chiếc đuôi đàng hoàng, nhưng các họa tiết ở sau lưng của Pokemon này lại vô tình tạo thành hình tia sét, gần như tương đồng với chiếc đuôi của phiên bản gốc. Nếu ai chưa có bạn gái và muốn trải nghiệm thử cảm giác thay đổi nhân cách đáng sợ của người yêu khi đói bụng thì hãy bắt ngay cho mình một em Morpeko. Pokemon này có hai hình dạng là Full Belly Mode và Hungry Mode. Khi ở hình dạng Full Belly, tức là khi chưa có nhu cầu nạp thức ăn vào người, thì Morpeko là một Pokemon rất dịu dàng, nhẹ nhàng và dễ thương. Nhưng một khi đã đói và không được cho ăn, thì Morpeko lập tức đổi sang hình dạng Hungry, đổi màu, đổi luôn cả tính cách, trở nên hung dữ, đáng sợ và phải ăn cho bằng được. Chỉ có đồ ăn, rất nhiều đồ ăn mới có thể biến Morpeko trở lại dễ thương như cũ.
Khả năng thay đổi hình dạng này giúp cho Morpeko có ability độc quyền Hunger Switch. Trong chiến đấu, ability này sẽ giúp Morpeko thay đổi luân phiên qua lại giữa hai hình dạng Full Belly và Hungry ở mỗi cuối lượt. Tuy sức mạnh của Pokemon này không thay đổi, nhưng sẽ ảnh hưởng đến chiêu thức độc quyền Aura Wheel. Nếu Morpeko sử dụng Aura Wheel ở hình dạng Full Belly, Aura Wheel sẽ có hệ điện. Còn nếu Hungry Morpeko dùng Aura Wheel, chiêu thức này lúc đó sẽ mang hệ bóng tối. Phải nói là khá ảo. Aura Wheel cũng chẳng phải tầm thường, tỷ lệ chính xác 100% và có 110 sức mạnh. Thậm chí là sau mỗi lần sử dụng, Morpeko còn được tăng một bậc tốc độ. Đúng nghĩa là chỉ với một chiêu thức này thôi thì Morpeko đã phải được đánh giá cao rồi. Speed căn bản 97, công vật lý 95, cứ spam Aura Wheel là cũng đủ khiến các đối thủ phải hoang mang. Gặp đối thủ hệ đất thì rotate một lượt để Aura Wheel đổi hệ rồi tấn công. Vì vậy, Aura Wheel hiện đang không bị miễn nhiễm bởi Pokemon nào cả. Chỉ có 28 cái tên được giảm sát thương và còn lại thì phải nhận sát thương từ X1 trở lên. Một độ cover cực kỳ tốt. Không chỉ vậy, có thể học được Fake Out và Parting Shot cũng là một điểm cộng lớn của Morpeko. Ở những vùng đất cách xa Kanto còn có Pikachu clone thì không lý do nào hàng xóm Johto ngay bên cạnh lại không có được điều này. Pichu là phiên bản nhỏ hơn của Pikachu theo đúng nghĩa đen lẫn nghĩa bóng, vì đây chính là dạng baby của Gochu và là thành viên thật sự trong gia đình nhà Pikachu. Gọi Pichu là một phiên bản đảo nhái của Pikachu thì cũng vừa đúng vừa sai. Tuy nhiên, chúng ta có một sự lựa chọn an toàn hơn, đó là Marill. Tuy được xếp vào nhóm chuột nước và cũng không mang hệ điện, nhưng đây chắc chắn là một sản phẩm ăn theo chú chuột điện Pikachu. Nếu các bạn vẫn chưa tin, thì trước khi biết được tên chính thức của Pokemon này, các fan hâm mộ đã gọi tạm Marill với cái tên là Pikablue, tức là Pikachu màu xanh, vì ngoại hình của em nó quá giống với Pikachu. Nhưng xét Marill thì chán lắm. Đã xét thì phải xét hẳn dạng tiến hóa cuối cùng Azumarill luôn mới đã cái nư của mình. Tuy đã là hình thái tiến hóa thứ 3, nhưng tổng chỉ số căn bản của Azumarill cũng chỉ đạt con số 420, khá là thất vọng. Tuy nhiên, nhà sản xuất đã quyết định bù lại cho Pokemon này bằng Ability Huge Power, giúp tăng gấp đôi chỉ số Attack ngay khi vừa ra sân. Chưa dừng lại ở đó, Azumarill còn sở hữu thêm cả chiêu thức Setup Belly Drum, giúp hy sinh 50% HP nhưng lại tăng liền max 6 bậc vào công vật lý. Nếu tính theo chỉ số căn bản, thì sau khi dùng chống bụng, chỉ số Attack của Azumarill sẽ là 400 điểm. Nhiều người nói Azumarill giống như những quả trứng trong lễ hội phục sinh. Điều này cũng khá là đúng, vì với sức mạnh tiềm năng lớn như vậy, thì Pokemon này giống như một con quái vật sẵn sàng một đấm tiêu diệt mọi đối thủ nhằm tạo điều kiện cho chúng được phục sinh. Khả năng phòng thủ không phải quá xuất sắc, song hệ nước và tiên cũng có tương đối khắc tinh, và đặc biệt là tốc độ của Azumarill được xếp vô nhóm chậm. Vậy hy sinh 50% HP để setup có quá mạo hiểm? Việc bị mất HP có thể khắc phục được ngay với Citrus Berry, nên sinh lực của Pokemon này có thể được đảm bảo. Còn ở mặt tốc độ, đã có Aqua Jet tài trợ. Dù chiêu thức ưu tiên này chỉ có sức mạnh là 40, nhưng vì được cộng thêm Step và được sử dụng bởi một Pokemon có chỉ số công vật lý 400, thì cũng không có nhiều cái tên đủ khả năng đứng vững sau khi lãnh chọn một đòn. Hoặc để an toàn hơn, thì không cần Belly Drum, Azumarill cầm theo Choice Band hoặc Life Orb cũng đủ để có một lượng sát thương đầu ra vô cùng chất lượng. Nói chung thì Azumarill mạnh, có thể đảm nhiệm tốt vai trò sweeper hoặc dọn dẹp cuối game. Chỉ có điều là với sự phổ biến của môi trường siêu linh hiện tại, thì Pokemon này sẽ khó có thể sử dụng được Aqua Jet. Mà nếu không thể sử dụng chiêu thức ưu tiên, thì Azumarill sẽ có một chút rắc rối với tốc độ của mình. Cũng là sóc, nhưng chỉ là sóc bình thường chứ không phải sóc bay. Đó là Pachirisu, phiên bản Pikachu của vùng đất Sinnoh. Tuy tổng chỉ số căn bản của Pachirisu chỉ đạt 405 điểm, nhưng Pokemon này là có thủ đặc biệt 90 khá tốt và tốc độ 95 có tính cạnh tranh cao. Theo mình thấy, số lượng Pokemon thường ở hình dạng căn bản có một trong hai chỉ số phòng thủ và tốc độ đều từ 90 trở lên là không nhiều. Chắc chỉ đếm trên đầu ngón tay, nên có thể nói Pachirisu là một điều gì đó rất khác rồi. Defense tuy không quá tốt nhưng cũng đạt con số 70, nên nếu giao cho Pachirisu vai trò tanker, kim chuyên gia phá rối với Nuzzle hay Super Fan cũng khá là ok. Và đúng như vậy, khả năng chống chịu tốt đến bất ngờ là thứ đã tạo nên tên tuổi của Pachirisu. Chuyện là ở trận chung kết VGC Thế giới năm 2014, tuyển thủ người Hàn Quốc Park Se-chun đã đem ra một bé Pachirisu nhỏ bé để đối đầu với hai á thần hùng mạnh là Salamence và Tyranitar. Sau khi sử dụng Follow Me và lãnh chọn một đòn Rock Slide từ Tyranitar rồi đến Draco Meteor từ Salamence,
nhưng nàng sóc điện này vẫn đứng vững trên sân. Qua đó, tạo điều kiện cho đồng đội Garchomp dọn dẹp trận đấu, mang lại chức vô địch thế giới cho trainer đến từ Hàn Quốc. Giải thích cho sự trâu bò của Pachirisu trong tay tuyển thủ Park Sejun thì Pokemon này sở hữu tính cách Impede, giảm Special Attack để tăng Defense. Về EV thì tuyển thủ người Hàn dồn tối đa 252 điểm vào HP, còn lại thì chưa có thông tin chính xác, nhưng có thể là 252 Defense và 4 Special Defense. Cũng có nguồn nói là 156 Def và 100 Special Def. Nói chung là tăng vào 2 chỉ số phòng thủ, nhưng sẽ chú trọng hơn vào khả năng thủ vật lý. Điều này cũng khá hợp lý vì số lượng các con quái vật mạnh về attack hiện nay là vượt trội hơn ở mảng còn lại. Có thể nói là ít ai ngờ rằng một Pokemon có vẻ ngoài nhỏ bé và vô cùng dễ thương như Pachirisu lại tiềm ẩn một sức mạnh lớn và hữu dụng như vậy. Quay ngược lại với quần đảo Alola, ngoài Togedemaru ra thì chúng ta vẫn còn một Pokemon được xem là phiên bản khác của Pikachu nữa, đó là Mimikyu. Mimikyu là một Pokemon cô độc và vô cùng bí ẩn. Đến giờ thì vẫn chưa có ai có thể biết được hình dạng thật của Pokemon này vì Mimikyu luôn ẩn mình sau một lớp vải cải trang có hình dáng giống với Pikachu. Vì Pikachu là một Pokemon nổi tiếng và được nhiều người yêu thích nên Mimikyu đã cosplay thành Pikachu với hy vọng cũng sẽ nhận được sự yêu mến từ những người xung quanh. Nhưng có lẽ vì trình may vá còn quá kém nên bộ trang phục của Mimikyu nhìn khá là đáng sợ, khiến cho mọi người còn xa lánh Pokemon này hơn. Điều này càng làm cho Mimikyu thu mình lại bên trong tấm vải đó. Bất cứ ai cố gắng nhìn xem bên dưới tấm vải đó là gì, hoặc chỉ cần làm rách tấm vải, Mimikyu sẽ khiến cho người đó phải trả giá rất đắt, thậm chí là có thể bị đăng xuất khỏi trái đất này. Câu chuyện background của Mimikyu đúng là đáng sợ thật, nhưng câu chuyện đó lại có thể chạm được đến cảm xúc của những fan hâm mộ Pokemon, khiến cho số lượng người yêu thích Mimikyu là không hề nhỏ. Thậm chí, Mimikyu đã về đích thứ 3 trong cuộc thi bình chọn Pokemon of the Year 2020 với 99.077 lượt vote. Mimikyu đích thị là biến thể Pikachu thành công nhất về mặt tên tuổi. Còn về mặt sức mạnh, Pokemon này cũng không phải là dạng vừa. Tổng chỉ số căn bản 476 với hai chỉ số cao nhất là Special Defense 105 và Speed 96. Đúng vậy, Mimikyu cũng nằm trong số ít các Pokemon thường vừa trâu vừa nhanh giống như Pachirisu ở trên. Và cũng là với những Taunt, Thunder Wave, Will-O-Wisp và đặc biệt là Trick Room, Mimikyu cũng sẽ là một thành viên hỗ trợ hiệu ứng vô cùng chất lượng của mọi đội hình. Hoặc là với chỉ số Attack 90 và có thể sử dụng Shot Dance, Pokemon này sau khi setup cũng hoàn toàn có thể đảm nhiệm vai trò gây sát thương chủ lực. Với Ability độc quyền Disguise có hiệu ứng còn tốt hơn cả Item Focus Shot, thì việc Mimikyu vẫn có thể sống sót để càn quét sau khi nhảy vũ điểu kiếm gần như là điều hiển nhiên. Những chiêu thức stab là Shadow Sneak, Phantom Frost và Play Rough. Dù hai hệ ma và tiên không cover quá rộng, nhưng lại khắc chế được những hệ mạnh và phổ biến như là rồng, siêu linh, giác đấu, nên Mimikyu cũng rất phù hợp cho câu nói tuy nhỏ mà có vỏ. Theo trang thống kê Pikalytics, Mimikyu sở hữu tỷ lệ xuất hiện trong các trận đấu VGC là 4.91%. Con số nghe thì không quá lớn, nhưng thực chất phiên bản Anti-Pikachu của Gen 7 này đang nằm trong top 30 những cái tên được lựa chọn nhiều nhất, ngang hàng với Dialga, Lunala hay Zapdos, và tất nhiên là có tỷ lệ được đưa vào đội hình cao nhất trong gia đình Pikachu clone. Vì vậy, Mimikyu chính là phiên bản ăn theo Pikachu thành công nhất và mạnh mẽ nhất ở thời điểm hiện tại. Và đó là màn tổng hợp cũng như là xếp hạng các Pikachu clone của mình tính đến thời điểm thế hệ thứ 9 vẫn chưa được ra mắt. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về những bé Pokemon được xây dựng dựa theo Gochu mà mình vừa đề cập? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!